nên là chúng ta sau cái trạng thái after the của state tánh không nội of tâm được khởi tạo inner thì con người chúng ta emptiness trạng thái of inner being come đó là trạng thái arise, then tánh không của we chúng ta. have the inner emptiness. Được không cả nhà? Các anh chị cứ Okay. hình dung như thế này. Các anh chị hình dung như thế này, các cao nhân chỉ điểm chúng ta bằng một So all the cũng đơn experts giản. have shown Đó us là that họ nói chúng ta là có một cái bờ gọi là bờ an vui, there is a bờ an vui thanh tịnh. okay. Bờ an vui thanh tịnh. There is a Bờ shore, này the ai có gì đi chăng nữa tranquility, thì họ cũng rất cần sự an vui. and whoever live on this shore of inner peace, Đến từ tranquility, là họ phải nhận được bên trong mình có một cái sự chân thật trước cái đã, thì họ mới nói là nếu mượn cái nghe thấy so là they bè, said that if we borrow có nghĩa là the- nghe thấy ở đây bè nghe thấy là if nghe we thấy, borrow làm cái bè the raft để cho qua cái bờ này, of ý nghe ý thấy, chúng ta so we chọn borrow nghe the thấy là bè raft, để mượn cái bè này we qua bờ. borrow the image Bờ này là of bờ a an vui raft thanh tịnh nội tâm. to carry ý nghe ý thấy over to the other shore of the river, to other shore. Cô anh Trang đang tắt mic à cô? Oops. Bờ này là bờ an vui thanh tịnh nội tâm, chúng ta mượn cái bè này. Và trong quá trình dẫn dắt con người đi tìm về cái trạng thái này á, thì các cao nhân chỉ điểm của chúng ta Anh Trang ơi, chị không có nghe tiếng em á anh Trang. nghe Anh và nghe Trang thấy rồi. là đơn giản nhất. Anh Có Trang nghĩa hả? là chúng ta mượn. Yes. Thay vì tại đây biết mình đang nghe điều đó thôi. Anh Trang ơi, Yes. mọi người Yes. đang không có nghe tiếng em. Thì biết mình đang thấy điều đó thôi. Ok, yeah. You come back. Thì không có bất Okay. kỳ cái trạng I thái try to turn it on, but nào the computer trong lúc take chúng ta time nghe, to. tánh và tình không có lúc nhảy vào Sorry. trong lúc chúng ta thấy, thì ngay tức khắc nội tâm nó sẽ tạo nên một khoảng không. So immediately, out inner being will create the empty space, and that empty Trạng space thái nội tâm nó sẽ khởi lên trạng thái tánh không của nội create. tâm được khởi. Then our inner being will Và arise, khi the trạng inner thái tánh không của emptiness, nội tâm được khởi, and when the inner emptiness arises, thì con người lúc thời điểm đó không có Then- bất kỳ suy nghĩ gì sau đó. as a human being, we have no thinking, no thought at that moment. Con người sẽ khởi lên cái suy nghĩ. But when human nature and Nó emotion, rất là cân bằng. an emotion Nên là trạng thái an vui nó được intervenes. sanh ra từ sau cái trạng thái của tánh không So nội tâm được the khởi tạo. Nên lúc đó sẽ đưa con inner người peace đến starts bờ an vui arising. thanh tịnh là như vậy. Ý nghĩa là người ta hình tượng nó như vậy. Ở đây là tánh không. Nên có nói là gì? Có câu thơ nói về So there's a tánh nghe tánh thấy là bè, đưa người thanh tịnh về miền quê xưa. Là mượn nghe thấy làm phương tiện. tánh nghe tánh thấy is a raft bringing an inner peace person to their Vậy thì đó là homeland, ý nghĩa của trạng thái nội tâm. and Trạng that thái nội is tâm, the meaning tánh không của nội tâm. of Nó cũng không được gọi là cái gì cao xa. the state of inner emptiness, rất là of cân inner bằng being. về nguyên lý hoạt động của About the operating nếu chúng ta đưa trạng thái nội tâm về trạng thái cân bằng này, thì về mặt system nhân hóa, of inner nếu chúng ta nhắc of đến bất our kỳ điều gì, subconscious, chúng then ta if chỉ we biết bring gì thôi, không khởi sanh our bất kỳ inner suy nghĩ being, gì sau đó, thì về mặt nhân we hóa, doesn't chúng ta raise đã any cắt đứt thought thân, after that, không then cho at cái that cây đó moment nó we đổ ra have quả, we thì qua thời gian stop nó sẽ chịu out nhân quả của cây đó. emotion and human natures. Then in Ở đây kiểu như hỏi rất causality, là hay, in cause and effect, đó là we stop làm sao the reincarnations Làm of all sao things. mà để tánh và tình không nhảy So there's vào được. the questions Nếu chúng ta nghĩ làm thế nào
If we Cái tánh và tình think không nhảy vào được about thì chúng ta how không bao to giờ làm stop human natures and emotions intervening, Như then vậy we thôi. can never be able to Và do có it. nhận thức rằng But mỗi cái only ý thấy, when ý we nghe đều xuất phát từ have sự chân thật. awareness that Sau đó chúng ta all biết đang thấy, everything's đang come nghe to điều đó us, thôi, start from thì our nó sẽ giữ được cái trạng thái đó của chúng ta. the genuine truth, then we be able to hold on to this state. Được không cả nhà, hiểu ý không ạ? Is that okay? Do you Cả understand? nhà nắm được tới đây không? Một ngày nào đó đẹp trời. Một ngày nào đó đẹp trời, In a nice day, chúng ta nhận nó, được chưa cả nhà? you will, in a good Còn day, nếu các you chị will be nói, able to chưa hiểu receive thầy it. ơi, Okay. If at this moment, you said that, oh, I don't understand, there's no problem. If you can't understand, mà đã it's hiểu fine. thế giới này hòa bình rồi. Because if you can get it immediately, this Nếu nói mà world con would người be có in thể hiểu peace liền, thì right thế giới now. này còn nói gì nữa trời? If everyone in Đúng this không? world can receive this message right Chị ạ, away, nó không cần then các this chị world hiểu, would become very nó cần các chị peaceful. nhận. Okay. Nhận So được rằng là I'll bên need trong mình you có sự chân to thật. receive and know Là chúng aware ta đón nhận thông that điệp bằng ý nghĩa when ý thấy you chân thật trước. receive the message, Nhận rằng when là the chỉ message cần có conveyed độ to trễ us, của tánh và tình, you realize of đừng vội nhảy your vào khi nghe thấy genuine chân thật đó truth. đó. Okay. Thì Don't nó sẽ let tạo the ra khoảng human không của natures nội and tâm. emotion Và lúc đó intervene. tánh không nội tâm Then sẽ it will khởi tạo. create a space. Và That các chị nhận space is rằng the inner sau cái tánh emptiness. không nội tâm của khởi And tạo, đó là trạng after thái the an inner vui trong emptiness tánh of nội being tâm. arise, Là được rồi, then không you cần get hiểu. to the inner peace state. Ở đây ngoại chương có hỏi là một There's a người participant nghe và named thấy Ngoại sự Chương việc mà asked, chưa phản hồi. a person hears something and have not responded yet, have not reacted yet. So that person wait for 3 minutes before reacting. Does this mean that that person having inner emptiness? And the teachers answers that not really. Maybe that person just wait for 3 minutes, and within that 3 minutes, that person thinking of someone or something else. We don't know about that. Okay. So the teacher said he doesn't need everyone to understand it thoroughly. Okay. But whoever have the one awareness that inside of us we have the genuine truth. Okay, inside of us we have the genuine truth. Whoever can definitely sure that person have received the genuine truth can let him know. Bên trong mình có sự Okay. So the second point is that when a message conveyed to us, sự ý nghe, ý thấy chân thật bên trong của chúng ta, then ý nghe, ý thấy, các anh chị nhận biết được điều này không? Genuine truth of ý nghe, ý thấy Có nghĩa là within us, we can truyền tải đến, realize ý it. thấy chân thật là đầu tiên. So when a message conveyed to us, the first thing arises is that out ý nghe, ý thấy, ý nói, ý biết. And then after that, human natures and emotions start intervening. Nhận thức được Okay, we realize that. Chỉ thì mình bắt đầu vừa từ nhận thức đó đó. So from that awareness, phát triển một cái khái niệm we're nó tên going là to tánh không của nội start, tâm. we're going to rise up Vậy thì a người ta hỏi là concept tánh không của nội called tâm là the gì? inner Trạng thái emptiness tánh of không của nội being. tâm là gì? So there's a question that what is the state of inner Trạng thái emptiness tánh of không của inner nội tâm là being? gì? What is the state of inner emptiness of inner being? And we're going to answer. Là The trạng thái state tánh không of của nội inner tâm được emptiness khởi tạo of khi inner being is arise ý nghe, when ý nghe, ý thấy thấy, chân thật, the genuine truth of ý nghe, ý và thấy nó có một cái độ trễ. receive, and there is a Có một delay. độ trễ. There is a Tánh và tình delay sao ạ? Chưa kịp nhảy before vào. human natures and emotions Khi chúng ta nghe thấy intervenes. chân thật đó đó, Then nó at có that một độ trễ, moment tạo ra when một cái we khoảng không bên trong nội tâm. Khoảng không đó hear được khởi and tạo xong, see được tạo ra, genuinely, thì tánh không của then nội tâm lúc đó nó sẽ khởi tạo. the inner Và emptiness kết quả của việc tánh arise, không của nội tâm and được khởi the tạo end, the là result sau đó là of inner trạng thái emptiness an vui trong nội arise, tâm. that Vậy thì we với một người receive nào the đó, inner đầu óc peace là
inside ourselves. So at that moment of inner emptiness, whoever have been freeze, unable to respond, then at the end of the state of inner emptiness, that is when we receive the inner peace inside ourselves. There's a question here. Okay, if I didn't make any mistake, but my co-worker blamed it on me, okay, then should I receive with the inner emptiness? The teacher answered that, okay, if you using the genuine truth, then you can use the wisdom level 1 to respond, but your inner being does not create a chaotic environment. We're being very balanced. We don't have to be silent and bad the blaming, but we realize that there is right, wrong, true, false, good, bad. Okay. Do you understand this? Everyone. Do you understand? The delay. How long for the delay is good? How? There's a question. How long the delay is good? If we can feel the times of the delaying, that is good. Okay. The longer that delay is, the more problem is will arise. Our head will start having problems. Our mind will start having problems. So, example. A participant asked our teacher to give some example in the reality. So teacher replied that it is a kind of awareness. So if you said that you have the changing truth, then I will say that you have the third level of awareness. And that's it. So previously we talked about when something undesirable happened to us. If we know and receive it, we just need to know. We just need to know and receive it. Okay, and that means we are using this formula. Okay. So then we go into realize that the root cause of life start from us, start within us. We'll be able to tolerate for people. Okay. Then we start to have an appreciation and gratitude to the lesson that we learned from the situations. So that formula that we talk about can apply to everything in our life. Previously, we don't know that we have that inner state, inner emptiness state. But now we know what consists in our inner being. So our inner being stays stable. So immediately, when we need to do anything, our mind will know what to do if we stay calm and balanced in our inner being. In another word, we have predictions, wonderful predictions for our life, because we're being proactive and responsible for everything in our life. So whoever
have the state bậc of 3 của nội tâm này of cộng với this trạng thái nhận thức bậc 2 là cội nguồn từ tôi. elevate of Trạng this thái nhận thức inner bậc 1 being, biết làm điều gì đúng. the first Sai nên awareness, làm. Thì first cái inner trạng thái này awareness, the cùng second lúc có sự inner lượng awareness, the third thì inner sức phán đoán awareness. của con người If chúng ta đạt we đến cảnh giới rất cao. can Tại vì người rotate chủ động và chịu trách between nhiệm cao nhất. three of them, so Tại một nơi nào whoever đó thì người đó tự khắc có sức phán đoán tốt nhất. be proactive and responsible, Hiểu ý này không cả nhà? then Tôi lấy they ví dụ will để have anh chị nhớ trạng thái the này nha ability cả to nhà. predict Chúng ta đang and đứng trên một act cái the mặt hồ right vắng way. lặng, bán kính 1 cây số. Picture this. If we Bán kính stand 1 cây số cả on, nhà. Chúng ta đang đứng trên mặt hồ We- vắng lặng bán kính 1 cây số. Chúng ta đứng we giữa stand mặt hồ. Ngay in the giữa mặt hồ cả middle nhà. of Anh chị the hình dung giúp Toàn. Đứng trên mặt hồ phẳng lặng river. giữa mặt hồ 1 cây số Then we stand in the middle of the water, and được lọt lên mặt nước. there is a stone has been thrown into the water. Then you would Cả feel nhà, the wave of các the chị cảm thụ water, được gợn sóng right? đó không? Can you feel the wave of that Cảm water, thụ được. of that the water in the lake, right? Hiểu không cả nhà? Cảm thụ được. You can feel that. You can Cảm thụ được không cả perceive that. nhà? You can feel that. You Cảm can thụ được. feel the wave Cảm thụ được wave không of cả the nhà? water. Can you feel that? Cảm thụ được. Can you perceive Đó là that? lý do khi con người đạt cái That trạng is thái the này reason when thì khi đối diện với những người xung a quanh đó, human chút xíu being chúng ta học về receive trí tuệ, this state in a các anh chị emptiness state, sẽ đọc hiểu được nội tâm của you con be người. able to Khi đối diện với understand họ, other people's các chị inner cảm being, thụ được and you sự can vi tế trong feel, nội tâm you của can họ. Có nghĩa perceive là một máy động the thôi subtle là chúng ta cảm thụ được. in other people Và các anh chị with nhớ giúp inner đỡ Toàn beings, hãy dùng từ even cảm thụ their được. little, Nếu tâm của chúng ta, nội tâm của chúng ta đạt đến cái trạng thái even này, if our inner being Được không can cả nhà? get to this state, chúng ta then hiểu we cái này. can feel Cái cần nhất là chúng ta tìm other hiểu về trí people tuệ inner bậc 3 cả. beings. So the most Chúng ta important ứng dụng thing sao that trong we cuộc need sống bằng trí to tuệ cả. apply the Còn trạng thái nhận thức là nó như vậy. third level of wisdom in our life. Cảm thụ được cả nhà. We can perceive it, Cảm we thụ can được. feel it, we can sense Dạ. it. Các chị ghi giúp đỡ Toàn. So please write down. Các chị ghi giúp đỡ Toàn. Please write down. Các chị ghi giúp đỡ Toàn. Các chị Please ghi. write down. Người có trí tuệ bậc 3. Người A có trí tuệ person. trong bậc 3. A person with the third level of wisdom. A person with third level of wisdom Là người có trạng thái. is a Nhận thức nội tâm. person, is someone who have Người có trí the tuệ trong bậc 3. state, is Là người someone có trạng thái nhận thức nội who tâm. has Con người, the state that sự vật. Người có people, trí tuệ tầng bậc 3. objects, the person with third level of wisdom Là người có trạng thái nhận thức nội is tâm. someone who Con người, has the sự state vật. that people, Sự việc. objects, events, Hiện tượng, phenomena, hoàn cảnh circumstances có tính không. has as emptiness, as emptiness. Người có trí tuệ tầng bậc 3. A person with third level of wisdom is someone who has the state Sự vật, that people, sự việc, objects, hiện tượng, events, phenomena, hoàn and cảnh có circumstances tính không. as emptiness. Ý nghĩa sao cả nhà? Ý nghĩa What sao does cả it nhà? mean, everyone? What does it mean? Ý nghĩa sao cả nhà?
What does it mean, everyone? Ý nghĩa sao cả nhà? What does it mean? Có tính không ạ? Có tính không? Ý nghĩa Has sao ạ? the empty inner has as emptiness. What does it mean? Ý nghĩa sao cả nhà? What does it mean, everyone? Ví dụ như giờ toàn For example, để cái này ở đây, now Em if chỉ I nhớ put it here, đó là chúng ta do you nhớ rằng remember có đối tượng, that we có know đối tượng nhận. when there is someone, Đó là con để cái này lên đây để vào ví dụ, để lên cái này. Đúng rồi, để lên cho vào ví dụ. Thì chúng ta nhận thức rằng we realize that là we have an vạn vật trên awareness thế giới này that everything in this đều world có has tính không. a Bởi vì nếu có đối has tượng, the nếu có đối tượng emptiness nhận thức về chúng thì chúng không. natures. So if someone looking at it, perceive it, Nhưng mà đó về là về mặt lý thuyết. if no one perceive it, then mặt lý it thuyết của is nhận thức. emptiness. Con phối hợp. Con đưa cái này qua đây cho bà. Con phối hợp. Bỏ đây. He's guiding his kids to cooperate with Cho him. bà nói nội dung này. Con phối hợp. Đi ra ngoài đi. Để bà nói chuyện nội dung này quan trọng. Vậy thì khi chúng ta nhận thức nè. So when we realize that, Có tính không? when we perceive that, Là bởi vì do chúng ta all có- things có has tư duy nè, có tư emptiness, duy nè cả the nhà. emptiness. So when we are conscious, Đối tượng nhìn nhận về nó okay, we know that there's someone perceive được chưa? it, then it's a something. Vậy thì không có đối tượng nhìn nhận. So if there no one perceive it, then it Cái gì is có đồng thuận với toàn cái này nothing, không? or in another word, it is Cả emptiness. nhà. Đồng thuận. Vậy Okay. thì qua thời gian, cái bắt đầu chúng ta có tư duy đó. So over time, Chúng ta mới we nói start cái with này không là gì. be aware of that, Và cái này very là cái conscious of that. So we Cái này saying không là that gì. because it is Cái này nothing, cái viết. is Cái này không là a gì. marker. Cái này cái It viết. is nothing, so it Cái is này a không là gì. marker. It is Cái nothing, này cái viết. so it's a Cái marker. này không là gì. It is nothing, cái viết. it is marker, Theo các a chị. marker. So Việc mình nhìn nhận vạn vật không là gì. when we Với mình nhìn nhận vạn vật là gì. looking Có khác at nhau không? things as something and when we're looking at things as nothing, is there any Cả nhà. difference here? Mình nhìn nhận vạn vật không So là when gì. we're looking at things Và as vạn vật là gì. Thì có khác nothing, nhau không? and when we're looking at it as khác nhau. something, is there any difference here? Không khác nhau. No, Bởi vì do chúng ta there's no từ từ differences. chúng ta sẽ gọi không là gì. Because eventually we will call it as nothing. So when we have the third Thì họ dùng ý thấy, ý inner nghe, awareness chân tập. state, then that person Công nhận đầu use tiên nhất. ý nghe, ý thấy, ý nói, the genuine truth Thì of ngay ý tức nghe, ý tất thấy, cả ý tất cả nói, điểm ý đó. biết. Then at that Vạn vật moment, sẽ có tính không. all things has the emptiness. Hiểu tới đây. Understand? Hiểu tới đây không cả nhà? Understand everyone? Cả nhà. Các chị Everyone. hiểu tới đây giúp Toàn. Okay. Khi mà chúng ta lấy ý nghĩa. Please let me know trong that tập you đầu understand tiên up to here. When trạng thái we nhận thức nội tâm bậc 3 là out đối diện the với vạn third vật, inner chúng ta ý thấy ý nghe awareness chân tâm state đầu tiên đó. is that when Thì we tánh và tình chưa kịp have nhảy vào ý mà nghe, ý thấy, ý nghe nói, không có, genuine thì vạn vật truth thật sự có. at first, then Có. all things has Vạn vật thật sự có all things has tính không. the emptiness. Chúng ta hiểu tới đây không ạ? Okay, we understand up to here. Nên là gì? So Vạn vật có tính không. all Chưa things chắc là has nội tâm có tánh không. the emptiness does not Nhưng mean nội tâm có that tánh we have Thì the vạn vật inner có tính emptiness.
But inside of us, when we have the inner emptiness, then all things will certainly have emptiness. Okay? All things have emptiness, but our inner being may not necessarily possess inner emptiness. Okay? However, so the person with the third level of wisdom is someone who possesses the state that people, objects, event, phenomena has as emptiness. So at this moment, your children is no one. Is it right? Is it right that at this moment, your children is no one? So at that moment, when your kids is no one, why is that your kids is no one? Because in our inner awareness, our kids is no one. Right? So our kids can become anyone. Our kids have the potential to become anyone. Have the potential to become anyone. So all things has emptiness, so they have endless possibility. We are no one, so we have the potential to become anyone. If we cannot become anyone else. All things has the emptiness, so they have the potential, they have endless potential to, we are no one, so we have the potential to become anyone. If we already be someone, then we cannot become anyone else. So in our awareness, if we are aware that our children is a bad kids, then whoever aware that their kids addicted to games, then you already aware your kids is already someone, so they have no value to hold in your awareness. Is that okay? You understand what I mean? Is that okay? Is that alright? So at that moment, if we realize that ourselves is no one, then we can have potential to become anyone. But we already realize that we are someone, then we cannot become anyone else. So in a human life, there is the rules that affect a human life a lot. So this law, everyone thinks is using in the cosmic view. Okay, that is the reincarnation. Who can apply reincarnation in human lives? Congratulations to you. So we realize that we are no ones, and if we want to become someone, then we can do that. Okay. If we have an intention to become someone, we have an intention to become a mother, a wife, okay, a husband, a director of a company. So when we have intention to become, then eventually we will become. Okay.
Thì sau khi trở thành cái mình dính mắc after vào we become cái nhân sinh đó, someone, then we got attached to that someone. We become a mình khởi mong muốn mình trở thành ai? father, a son, a brother. So if we have Phước báo của con người cũng tự đó hình thành theo mong muốn đó. intentions, then all of our lives will evolve around it. Lương là gì? Là chúng ta đi đến nơi đó. Được chưa cả nhà? So the result of our life will achieve if we have arise a desire, generate a desire. So, được không? Hiểu ý này không? Rồi sau đó, nếu chúng ta chỉ lương thôi mà không hồi, thì có phải Việt các Nam. chị So in Vietnamese, luân hồi, luân cycle, cả nhà, chu kỳ, okay, hồi trở lại, return. vào vị trí mà các chị đang ở đó. Vậy thì từ đó trở đi làm sao? The returning cycle, we call it incarnation. So when we attach to the roles, the position, for example, if a woman attached to the ideal that they have a mother, the roles of a mother, then when they attach to it, from then on, the value that she creates as a mother will give, she also sufferings as a mother. That's why we're saying that if the person has a cycling without returning, will create sufferings. If a person is only returning without cycling, then we are no one. So we cannot, we don't, and we cannot create công đức, phước đức. And eventually, we use all of our blessings, then we will suffer in life. So whoever only cycling without returning will not create any value. But if only returning without cycling, then we will suffer. So if anyone knows how to apply the reincarnation law in humanities, then you will be able to use the third inner awareness state. So if we can, giống như Toàn lúc nãy không cho anh Lương á, ảnh xin cái sứ mệnh của mentor master cả nhà. Determine who we are, and then we let go of it. Lan tỏa sứ mệnh. Các anh chị có biết rằng chuyện gì xảy ra khi ảnh phỏng vấn gớt mentor 7? Đố các anh chị. Đố các anh chị. Tham tưởng của ảnh không thỏa mãn, thì ảnh sẽ sao? Ảnh đau khổ tới già, oán trách tổ chức đào tạo B13 và thù luôn nhân mặt, và cảm thấy cuộc đời này không còn cái con đường nào khác nữa, thất vọng tràn trề. Bởi vì sao? Bởi vì ảnh định rồi mà không đạt được điều mình định, đau khổ. Các anh chị hiểu ý này không cả nhà? So he already Cả nhà hiểu ý không ạ? determine who he is without releasing it. Then he will suffer. If we don't arise, initiate, we do not initiate a design, then we cannot achieve it. But once we achieve it, then we get attached to it, then we will suffer. Hiểu ý này không cả nhà? You understand that? Hiểu cả nhà hiểu ý này không ạ? Vậy thì nếu chúng ta ứng dụng quy luật luân So hồi if we apply the reincarnation law in humanity, at the moment you determine you are a wife, you
you fulfill the roles of a mother. Okay, you be a mother to your kids, and then you release it, you become no one, you become a wife, okay, and then you release it and you become a mother. So you alternate this within your life. Then what happened? What happened? We haven't created any value to this society, but we can live a very peaceful life, because if we are no one, then we do not attach to anything. Only when we suffer that we attach to a role, a position, that is when we suffer. So, what can a human hold on to? If we can hold on to the genuine truth, then that is the standpoint, the strongest stand where we can get out of this human life suffering. Just like today in this session, when I start this session, I have already determined that myself as a person who help everyone to receive the awareness, the thought awareness of wisdom. So at the end of this session, I have to release. So after that, I determine myself with someone and then releasing. So the whole of my life, I will continue to determine thing and releasing. So we need to have determination, and when we get there, then we release it. Okay. Otherwise, we will not know where our life gets to. So from now on, we determine that we enrich 7 comprehensive wealth, master 4 aspects of life, become wisdom, intelligence, sagacity, erudition, and become 9 types of people in one. Then we will enrich our 7 holistic wealth, okay? Become 9 types of people in one. Then after we've done all of that, then all the wise people have told us that we need to become a favorable condition to help other people in their life, and we will become the sage to help people to open their wisdom. Okay. So we totally understand humanities. Okay. So we can elevate our inner awareness and help people to elevate their inner awareness. Do you understand? So in the mentor master community, I encourage you to become the sage in humanity, to help people to elevate their inner awareness, to thoroughly understand human views. And in that process, we will enrich ourselves, okay, and master the 4 aspects of life, become wisdom, intelligence, sagacity, erudition, and becomes 9 types of people in one. Do you understand that? So, once you understand that you have that awareness, you can apply that awareness in your life. That is when you can apply the 3rd level of wisdom, and you'll be able to determine who you are, then you release it. Remember, if a person who's cycling without returning will create suffering, but if we only returning without cycling, there will be no value created. The good thing is that the benefit of this knowledge is that I determined that I'm going to transfer to you all of this knowledge,
of the third level of wisdom. Nên lời nói của Toàn rất là trọng điểm. So my word is only talk about very four points. I only talk about the main point. So whoever determined themselves as a doctor, the heart doctor, then anything related to heart, he know what to do. So it's very focal point. So some people are asking me, how can they talk to the main point without saying unnecessary things? Then the teacher says, in order to talk only about the main point, then you have to understand thoroughly. And the teachers have transfer 5 words to us. So if you know, then only know 5 words. If whoever asks, do you know more? Then don't say anything. Okay? Until there is an opportunity to do it. Okay. You understand my point? So in the last few days, I transfer you the root cause formula of life. And secondly, I transfer to you the cấu trúc con người. And lastly, I give you the triangle of reality. So, the next few days, I will transfer to you the knowledge of wisdom. So only one word, wisdom. And wherever we learn, it will surround is only this word, wisdom. Okay, so we only know about this wisdom, then we say one word, wisdom. You understand what I mean? Do you understand? And the next few days, we going to talk about meditation. If you don't learn very hard, then you can learn about, we can talk about characters. Okay. But if you are working hard, you're studying hard, then there's a lot of things, other things to talk about in the third level of wisdom. You understand that? So, when we determine who we are and attach to who we are, then we suffer. And if we release and attach to being releasing, then we also suffer. Okay? So when we determine who we are, we become someone. Okay? And that means we need to release, determine and release in a suitable circumstances. Then we will create value in humanity. And we can keep the inner state of being peaceful, or inner peace, peaceful in humanity, in human life. Someone asked how much is the cost, how to pick the price for the course. So this cost nothing, is you can pay as you wish. So these 21 days we only talk about 5 words that I mentioned. And then after that, there will be a different class open for you to learn the different words. Okay. So in total, we have about 72 words, and that is when you learn all of the topics in humanity. Okay.
So this class is not a funnel to start attracting you and then give you another class which costs you more. So in this class we talk about the 7 holistic wealth, but since we go deep into each topic, I've decided to give you, to make you thoroughly understand the 3 standardized reference systems, and that's the first step. Eventually we will talk about characters, virtues, competence, and then we start talking about the awareness about humanity, etc. So I have chosen this method for you to deeply understand, and then when you decide to join Mentor 7, after Mentor 7, you will be able to deeply understand about the 7 holistic wealth. But if you only want to have a desirable result in life, not necessary to join mentor class. You understand? Chúng ta ghi tiếp cả nhà. Let's continue writing. Chúng ta ghi tiếp cả nhà. Let's continue writing. Chấm. Là người luôn cảm nhận được. Full stop. Là người luôn cảm nhận được. Is a person always là người sense. luôn cảm nhận được. Is a person always sense. Là người luôn cảm nhận được. Is a person always feel that. Sự vật. People. Sự việc. Objects. Events. Là người luôn cảm nhận được. Is a person always perceive that people, objects, events, hiện tượng, phenomena and circumstances bản chất không có vấn đề. Do not have issues. Là người luôn Is cảm a nhận person always perceive luôn that cảm nhận perceive sự vật, people, sự việc, objects, hiện tượng, events, phenomena and circumstances do not have problems. Nếu ai có một cái nhận thức bậc 2, Whoever has cội nguồn cuộc sống từ chính chúng ta, second cụ thể là level of second inner awareness state, that everything originates from us, của con người chúng ta. is that everything starts from our inner state, and it starts from our source concept within us that create the life that we have today. So when a person have a behavior or source concept or their inner state, will create a certain result. Then they will start having that conscious and awareness. So in the awareness of person means that person hold on to a source concept, an inner state, and an image that create the result of their life. So the natures of human being, when they do something, is because they do not have clear mental image of what they want to do, want to become. And their inner state is not in balance and positive, and it's because they do not have source concept, beneficial source concepts of what they desire. So people have no problems.
a person is always blamed on other people is because they lacking the soft concepts of appreciation and gratitude. Is that right? A person who always suffering, who always suffer, is because they lacking the soft concept of inner peace. A person who's always angry at other people because they're lacking the source concepts of tolerance. Is that right? Is that okay, everyone? Hence, if we only have this awareness, okay, and we realize that, we perceive that, okay, human have no problems, people have no problems. If we only have the second inner awareness state, okay, we realize that as long as we as a human being, we have no problems. But the third inner state, awareness state, lets us know that, okay, because we yield, okay, ý nghe, ý thấy, the genuine truth. So we only nghe, thấy, we only hear and see without any intervention. And we realize that we perceive that people have no problems. About myself, okay, the first 2 years of my marriage, it wasn't what I designed. And then I start looking for the solution. And I met a teacher who told us 2 stories, and after that stories, I've start understanding. The teacher said that 2 people live together in an apartment. Okay. So they share the rubbish. They share the rubbish facilitator. So there's the happiness family, the husband of the happy family met the unhappy family, and the husband said that he saw that the other family is always happy, and he said that so the husband who live in a harmonious happy family replied that, please don't angry at me when I say this. Your family is already good. Your families are all good people. That's why you cannot have happiness. Whereas my families, we are not good people. That's why we can live in harmony. So the other guys, okay, said that is unreasonable. Then he replied that one day I overheard your family, the situation in your family is that your wife put a glass of water on the kitchen top, okay, and you accidentally drop it. Okay. Then your wife, okay, blaming on you. Okay. You accidentally drop the glass of the water, so that is your fault. So your wife, it's not her fault, she didn't drop the glass. So she said it's not her, but you, okay, your wife put the glass there, and obviously you think that you don't have any fault in here because it's your wife who put the glass on the table and you accidentally drop it. So, and that at that moment your child come in and step on the piece of glass, the broken glass. Okay, and your kids blame it on you both for breaking the glasses.
Okay. So because you are good people, you don't have any fault in here. That's why you are unable to have happiness. Whereas my family, every time I've always see it all start from me. So okay, it all start from me. That's why I've tell my wife that, are you okay, darling? Sorry that I accidentally dropped the glass, and also my wife replied that sorry to me that she's accidentally left the glass on the tabletop. So we all realized that the origin of the problem start from us. And that story makes me understand that. Okay. There's another story that my teacher told me. There's a couple went to the honeymoon. That couple, after marriage, they went to the honeymoon in a forest. They have a walk in the forest, and they heard the sound tap tap tap, and the husband said that, oh, in the forest there's a strange noise in the forest, and the wife said, if it is the national forest, then that must be a white chicken. And they continue hearing the sounds, cow, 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 cow. Then the husband said that it must be a white duck. It can't be a white chicken. The wife get angry and said, I bet it's a white chicken. It couldn't be a duck. There's no duck in this national forest. Okay. And the noise, the sound increased. The husband turned around and said, I'll bet with you 100% it must be a duck. And after saying that, he saw his wife getting angry, and then he in a moment, he calmed down and started comforting her, and he said that, oh, it's a white chicken, it's a white chicken. Okay, and then the wife said that, don't argue with me anymore. Okay, and they stopped the conversation there, continued to enjoy their honeymoon. So my teacher made a conclusion that at that moment, if the white chicken jump out or if the duck appear, then for the rest of their life, okay, if a chicken appear, for the rest of their life, the wife is always right. Okay, and whenever they argue about something, the wife will say that, did you remember before when we now honeymoon, you said it's a duck, but then the chicken did appear? Okay, don't argue with me anymore. Okay, but if the duck appear, then the husband will be right for the rest of their life. And my teacher concluded that all divorcings in marriage start from the tiny problems. So if we be aware that the origins of life start from us, the root cause of life start from us, then there will be a transformation in marriage life. Okay. And the teacher also said that as a husband, you need to know that wives never have any problems forever, never ever have any problems, and that will keep forever. Wife is not a problem, so you can keep your
marriage in harmony. Và tới một ngày thì And one day, lúc từ sáng sớm, okay, 12 giờ đêm mới me and my wife has went out for work and came back late. ngập hết trơn trong nhà. The water is all over the house. Toàn không biết, toàn có nhớ hay không, toàn không biết. Because that morning, I couldn't remember Toàn rửa mặt. when I washed my face after waking up. Toàn có mở van hay không, I may accidentally mà cũng không left biết nữa. Mà là ông lý do the gì mở water van nó không running. chảy vô cống chứ. Mhm. Nhưng tại sao nó I chảy don't ra? know if I left the Mà water vô running, nhà it thì toàn nói, sao should sáng go down gì to the không chịu drain, tắt nước. but for some reason, Cái the vợ nó water pour out all over the Tại house. sao mà nói gì vậy? Mhm. And my wife said that, my wife told me I'm the last person who used the toilet. Tại vì phút đó toàn có nhận thức Okay. đặc biệt lắm. And Và toàn nói at that moment, I anh quên. realized Toàn that, xin oh, lỗi. it possibly my Vợ toàn bad. cũng nói chắc em So cũng quên. I said sorry to her. And then my wife said sorry to Lau me. chùi, And we lau both chùi đồ, all nhà cửa. helping each other to clean up the house. Kết hôn 2011. And since our marriage in 2011 until now is more than 12 years, we never ever argue again. Và toàn nhận thức về sinh mạng And mình cần I bảo dưỡng. realized that I need to protect Vợ mẹ không có vấn đề. my life and have the awareness Tại vì that my wife sinh has mạng no cần phải bảo problems, dưỡng. because my life needs to be protected. Có người đàn ông đó, There is a man, 50 mấy tuổi rồi, thì vợ mới mất. he's about Hàng ngày thì hai 50 vợ chồng cự lộn nhau years thường old, xuyên lắm. 50 something years old. Thường xuyên là cự cãi. He and his wife used to argue a lot. Thì cự cãi thường xuyên, nhưng mà khi vợ mất á, But after his wife passed away, đau lòng và thương. he's hurt and remember Nhớ đến vợ and miss her very much. bỏ ăn, không ăn uống gì hết. He didn't want Con trai mới nói to với eat con dâu á, at all. là Then his em son làm talked sao to his có thể daughter-in-law mẹ chăm sóc cho ba trong giai đoạn này. and remind her to take care of his dad during these Để hỗ times. trợ cho ba chứ. So, Anh thấy ba kiểu gì thì ông because he worried about bệnh á, his dad thì người and con dâu want thương him chồng, to stay in good nên health. nấu món ăn, trong đó có So một the cái món canh wife, mà one lần time, nào ăn thì the trong suốt wife nhiều năm. Và khi mà về làm dâu cook thì bà uh, con dâu nó luôn the thấy soup, mẹ nấu cho bà. and she remembered that she always, so many years, she always cooked, her mom, his mom always cooked that type of soup, okay? And she cooked that type of soup one time for him, but he tasted it once and didn't like it. The daughter-in-law very persistent, and she continued to improve the recipe in order to satisfy the father. So the second time when she cooked the soup, the father said that stop doing it, it's useless, it doesn't have any meanings. He didn't want to eat it. Okay. And because he didn't eat it, the daughters wasn't very happy, but she still persists to improve the recipe and continue to cook it the third time. Then the father starts scolding the daughter-in-law, and that makes the daughter-in-law getting angry. And then that time she getting angry, she get the spray, there's insect spray, and spray into it and broke it up for him to eat. Okay, because the father just scolded her, so she get angry and use the insect spray into it,
and try to persuade him to eat it afterward. And after he touched it and eat the soup, he started crying and said that, "Oh my dear, this soup, I haven't had it for the long time, for the last 30 years. So he crying and start being emotional. So after hearing this story, you understand the meaning of it, right? If you live with your wife, and every day you only see the problems in her, then eventually you don't know what you'll be able to eat throughout 30 years. So in order to protect your own life, please realize that your wife had no problem. All the men in here. Sao mà ông ăn uống thịt xịt kiến mà bà vợ chết sớm ta, cái đó nhân quả như thế nào không biết. So there's a participant asked why the husband eating the insects, right? But the wife passed away first. Okay. We don't know what karma is like. So whenever, so don't let your wife cleaning the toilet after you getting her angry. You don't know if your toothbrush being used to clean the toilet or not. Be careful. So in order to protect your own life, just need to protect your own life, okay? Then you have to have the third level of wisdom. Forever, wife has no problem. Okay? Right, let's continue writing. Is a person who can live in the present.